Trong cái bảng màu thì mình thấy màu beige ghi là cái màu mà nhìn nó sang sang dịu dịu. Cái set này để mặc mùa hè ở Sài Gòn là vừa mát vừa xinh, mặc đi cà phê bao cho mấy bà chụp mấy bộ ảnh tranh xả luôn. Áo thì phía sau trễ lưng, còn đằng trước cũng rộng á mọi người, nên mọi người chỉ cần dán là được. Với cái em trùm này cũng hay ho nè, tháo rời là thành được hai kiểu, mà cá nhân thì mình thích mặc theo kiểu gắn vô hơn. Ren này thì thiết kế nhiều bộ cũng ít bị đụng á, cái chất vải mềm mại mịn nè. Mọi người thấy cái trùm này tháo hay là gắn ống quần vô thì cái nào xinh hơn? First things first, I'm the realest. Drop so fancy. You already know I'm in the fast lane. From LA to Tokyo, I'm so fancy. Can't you taste this gold? Remember my name. How to blow. I said, baby, I do this. I thought that you knew this. Can't stand no haters and honest. The truth is, and my flow retarded. HB did departed. Swag. Cùng một chất vải mà được may thành hai kiểu váy thì mấy nàng sẽ thích kiểu nào hơn? Hai em váy này đều có cái độ xòe ở dưới chân váy, mình khá là thích luôn á. Cả hai đều không có lót mút vòng một, do là cái phần thiết kế phía trước nhún nhún á mọi người. Lót hai lớp dày dặn nữa nên là tụi mình không có cần phải mặc thêm bra gì hết. Chất vải KT thiêu hoa dày dặn, nói chung là cầm hai em đầm này khá là nặng tay á. Mặc lên là đúng cái vai nàng thơ tiểu thư. Mấy bộ này mặc ra đường hay là đi tiệc á là tưởng như công chúa Disney nào đó đang đi lạc. Nhìn cao 1m6, nặng 47kg thì đang mặc size XS. Nói chung là rất xứng đáng đồng xìa bát gạo khi mà tậu hai em về tủ. Quá là princess. Vì là có sự tăng cân nhẹ trong những ngày Tết vừa qua nên là mình sẽ ưu tiên cho mấy cái bộ đồ màu đen. Ý là trong lúc quay video này tôi đang hớp bụng đó mấy bà. Cái kiểu thiết kế của em váy đen đầu tiên này siêu siêu hắt eo, không có lót mút vòng một nha, nhưng mà mình thích vậy hơn. Còn cái bộ váy thứ hai này rất thích hợp cho mấy bộ mà sợ hở cánh tay. Cái chất vải bóng bóng mà may hai cái ống tay này thì mình mặc mình thấy không có bị ngứa gì hết. Với mấy bà thích sự kín đáo nhưng vẫn phải slay. Và cuối cùng là một em váy trễ vai tầng tầng lớp lớp. Bộ này để mặc đi chơi hay là để mặc đi tiệc đều hợp. Sắp tới là Valentine nè, 8 tháng 3 nè. Mấy nàng yêu ngắm nghía thử ba em váy này nha. Diện đi hẹn hò là hơi bị xịt keo luôn.